Em xin kính chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy khoan động lực 2 chức năng chính hãng của Makita. Đó là máy Hr2460F. Nó sẽ có hai chức năng là khoan sắt thường và khoan bê tông. Và các bạn lấy khi mua máy về, cái thân máy của chúng ta sẽ có logo Makita này, đây là cận gạt đảo chiều, con vào phần ra, nút điều khiển tốc độ và đây là nút tự động. Bạn muốn khoan liên tục thì bạn nhấn bóp cái cò và nhấn cái nút này thôi, nó đang ở chế độ đỏ. Muốn chơi thì là bóp thêm một lần thả ra. Ok. Ở sau máy này sẽ có thông số kỹ thuật của máy được ghi rất là đầy đủ. Máy sử dụng điện 220V, công suất là 780W và có hai cái tốc độ là 1000 mốt một phút và 4500 vòng một phút. Tay cầm rất là êm, cao su rất là cao cấp, cầm rất thoải mái khi bạn sử dụng lâu dài. Và các bạn lưu ý là trên đây nó sẽ có hai cấp của nó. Muốn mà chuyển sang cấp khác chúng ta phải bóp nút đỏ này, chúng ta mới xoay nha, thì nó mới được. Nếu các bạn mà để mà xoay giữ ép vậy mà cảm giác mà nó không có ăn thì bạn cứ đè mà nó làm gãy cái công tắc này, nó làm sẽ ảnh hưởng tới cái máy luôn nha các bạn. Và máy sử dụng cái đầu khoan SDS lết nên cái việc gắn mũi vào rất đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần gắn cái mũi SDS lết vào, xoay khi nào thấy nó vào các bạn nhấn vào là xong. Mà muốn tháo nó ra gì mà kéo cái đầu này xuống rồi rút cái mũi khoan ra là ok, rất là nhanh, rất là gọn. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan động lực 2 chức năng chính hãng của Makita Hr2460F. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn hãy nhấn subscribe ở bên dưới để xem những video của mình. Xin chào các bạn.